Chào mọi người nhé, mình đang ở vườn hoa cải đẹp lung linh luôn, cái cả có cả ong mực này cả nhà, cứ sợ ong nó chích thôi cả nhà. Đây là vườn hoa cải nha cả nhà, em đang đứng rửa vườn hoa cải nha. Chào cả nhà yêu nha. Xung quanh toàn là hoa cải thôi. Đây ở tứ phía luôn nha cả nhà, đó tứ phía luôn đó, ở trên xa xa kia cũng là hoa cải luôn đó cả nhà, tất cả đây là hoa cải hết nha. Đây là cây cọ này cả nhà.